tối là mất tiêu vậy. Sớm. Nghe nói 4 giờ. Đâu có 3 giờ hả? Gì hả? Ba giờ làm cái nửa tiếng rồi. Ông người vẽ mướn người ta đi bắt rồi quay chưa biết nữa. Cô mỗi một bầu mình đựng 100 trứng vậy nhớ hả? Dạ. Cô mỗi một đêm mình đựng được khoảng bao nhiêu trứng không?
Ui,